Có một nơi mà màu xanh của bầu trời và đại dương hòa làm một hòn đảo nhỏ mang vẻ đẹp khiến thời gian như ngừng lại. Rottnest Island, nơi gió biển kể lại những câu chuyện cổ xưa, nơi ánh nắng rót xuống mặt nước trong veo như pha lê. Mỗi con đường đều dẫn ta đến một bức tranh tuyệt đẹp, gặp gỡ những chủ nhân đáng yêu luôn với nụ cười rạng rỡ. Đây không chỉ là một chuyến đi, đây là hành trình chạm vào vẻ đẹp nguyên sơ của Tây Úc. Một hòn đảo của biển xanh, nắng vàng, lưu giữ những khoảng cách khiến ta luôn nhớ mãi, như một chú quốc ca giữa nắng chiều. Rottnest Island, chạm vào giấc mơ xanh. Chào buổi sáng quý vị, đây là khu cắm trại ở Perth. Bọn mình quyết định cắm trại ở khu trả tiền và khá gần với khu trung tâm ở thành phố Perth để tiện cho việc đi lại của chuyến đi ngày hôm nay. Này là khoảng 5 độ quý vị ha, khá là lạnh luôn. Bây giờ thì mình xuất phát ra bến tàu đến một cái đảo. Mời quý vị ăn sáng cùng mình nha. Bây giờ thì khoảng 7 giờ rồi. Giờ mình đi trả chìa khóa, cổng với lại cái thông tin mà mình phải điền khi mà mình vô đây ha. Bây giờ thì mình đang tìm đường ra bến tàu quý vị ha, đón phà. Buổi sáng lạnh quá, tê người luôn. Tàu xuất phát rồi. Bây giờ thì mình phải qua phía bên đây, có cái giờ khác nhau. Ở phía màu xanh này, đối diện thôi. Giữa hai hãng tàu này thì giờ xuất phát chênh lệch nhau nửa tiếng. Nếu quý vị lỡ chuyến tàu thì vẫn có hãng khác. Di chuyển bằng phà cao tốc chỉ khoảng 30 phút, và mấy phà khác thì sẽ có thời gian lâu hơn. Cuối cùng thì bọn mình cũng đã đặt chân đến hòn đảo xinh đẹp Rottnest Island. Đón chào chúng tôi là một làn nước trong xanh và đầy nắng ấm, hứa hẹn một chuyến đi đầy thú vị của ngày hôm nay. Hình thức tham quan hòn đảo chỉ có hai lựa chọn: đi xe đạp hay là đi xe bus.
và bọn mình quyết định thuê xe đạp điện để đi tham quan hòn đảo. Với giá 73 đô, mắc hơn gấp đôi so với xe đạp thường. Let's just put this key here. The back we're on. Vừa mới bước ra cửa, chúng tôi gặp ngay một trong những cư dân nổi tiếng nhất ở hòn đảo này. Đó chính là con Orca, và được mệnh danh là một loài động vật hạnh phúc nhất hành tinh. Vì nhìn vào khuôn mặt của bọn chúng, lúc nào cũng như đang cười. Orca, tiếng Hà Lan có nghĩa là con chuột to lớn, và chúng di chuyển bằng cách nhảy về phía trước như con kangaroo. Chính vì vậy, hòn đảo này đã nổi tiếng khắp thế giới bởi động vật dễ thương này. Để tham quan hết hòn đảo này, quý vị sẽ phải đạp xe hết một vòng khoảng 30 cây số. Đây cũng là một hành trình đầy thử thách, đòi hỏi sức khỏe lẫn sức bền. Và hầu hết các điểm tham quan trên đảo này đều được du khách bình chọn là không thể bỏ qua. Mở đầu cuộc hành trình là địa điểm Henrietta Rock, là một bãi đá tuyệt đẹp ở bờ biển phía nam. Với sự mở màn đầy ấn tượng bãi biển đẹp như một bức tranh vẽ với một màu xanh lục, bọn mình háo hức tiếp tục khám phá. Cứ mỗi vòng quay của bánh xe, một khung cảnh mới lại mở ra trước mắt. Biển xanh, trời rộng, nắng vàng, tất cả nối tiếp nhau như một bức phim dài bất tận.
khiến bọn mình say mê đến quên cả thời gian. Giữa đại dương mênh mông, Rottnest Island hiện lên lấp lánh như một viên ngọc không tì vết. Ở đây bí ẩn khiến du khách không thể không ngừng khám phá đến tận cùng. Thật đáng tiếc hiện tại đang là mùa đông, nước rất lạnh. Nếu vào mùa hè, quý vị có thể làm một chuyến lặn xuống dưới để nhìn ngắm những bãi san hô tươi đẹp đang nằm ẩn mình dưới làn nước trong xanh. Đẹp quá. Lại thêm một điểm cứ vài trăm mét là có một điểm đẹp, cứ vài trăm mét là có một điểm đẹp. Đây là Salmon Bay. Cái này là Little Salmon Bay, còn này là Salmon Bay. The most famous beach in this island. Phải không? I think so. Chào mừng tới Salmon Bay. Hồi nãy cái bên kia là Little Salmon Bay. So, mình nghĩ đây là một trong những bãi biển đẹp nhất ở hòn đảo này quý vị ha. Nước cực kỳ trong xanh luôn và có một màu xanh ngọc rất đẹp. Cái gì trắng trắng cái gì? Chim đậu hả? Ừ. Đừng có trời. Quý vị có thấy cái lighthouse phía sau mình. Đây là một cái hòn hải đăng quý vị ha. Và nó có tới 80 m, cao 155 bậc. Thôi mình lên không nổi đâu. Đạp xe vòng vòng cái đảo không là đuối rồi. Mình đây ngắm cảnh thôi.
Này đặc biệt có cái mấy cái lặn san hô đồ đó. Nhưng bây giờ đang mùa đông ha, biển rất là lạnh, chứ mà đi mùa hè là chắc là lặn rất là lý thú đó, là một cái xứng đáng đó, chắc là nổi tiếng nhất ở mấy cái lặn san hô này kia. Bây giờ thôi tiếp tục lên đường. Việc bỏ thêm một ít tiền thuê chiếc xe đạp điện, bọn mình cảm thấy đây là một quyết định chính xác. Có rất nhiều người thuê chiếc xe đạp thường đã phải cực khổ dắt xe lên dốc như quý vị đang thấy trước mặt quý vị. Cái lên xa xa quý vị thấy đây là một cái loài chim săn mồi giống như đại bàng. Đẹp nè. Biển đây cũng đẹp quá. Đây cũng tay đẹp. Lady Adelaide Beach. Đây là bờ biển tắm nè. Chỉ có vậy thôi, mình đi tiếp thôi. Chắc là chỗ này đẹp nhất rồi đó. Chỗ nào cũng đẹp nhất.
free. Bây giờ thì mình đã tới đây rồi quý vị ha. Hồi nãy là mình đi tham quan hết cái đảo này nè. Bây giờ thì mình đã tới đây rồi. Tới đây. Bây giờ mình sẽ đi tiếp qua cái Little Armstrong Bay, Palacis Bay. Đây là nghe nói là đẹp lắm không? Palacis Bay. Xong rồi Long Bridge Bay. Xong rồi mình về tới đây và trả xe đi về luôn. 2 giờ 35 rồi, 3 giờ là mình phải 3 rưỡi là mình phải hoàn thành chuyến hành trình, và chuyến tàu cuối cùng là 4 giờ. Bây giờ thì bắt đầu cuộc hành trình tiếp theo. Giờ mình chạy tít tắp luôn rồi. Bây giờ thì thời gian không ủng hộ bọn mình. Bây giờ còn có 45 phút nữa thôi. Bây giờ phải gấp rút rồi quý vị. Không còn đường nào khác. Đây bãi tắm đẹp ra. Bờ hồ rất là đẹp. Nghe đi vào con hồ. Trong suốt cuộc hành trình bọn mình khá thất vọng vì không thấy một con orca nào, nhưng lại không ngờ trong cuối cuộc hành trình này thì có vẻ như nơi đây là lãnh địa của con orca. Chúng hiện diện khắp mọi nơi. Này nữa giống chuột, nó giống kangaroo ha. Con này. Nó khoái ăn cái loại cây này, cho nên là khi mà có cái cây này ở đây thì nó đặc biệt, nó rất là thích. Đây là động vật ăn thực vật quý vị ha, chứ không phải ăn thịt. Nó giống chuột chĩa kangaroo. Và hòn đảo đã trở thành lãnh địa của con orca này vì chúng hầu như không có kẻ thù trên hòn đảo. Và bây giờ thì bọn mình trả lại chiếc xe điện. Cuối cùng thì mình cũng xong chuyến hành trình đạp xe đạp quanh đảo quý vị ha. Cũng may là mình thuê chiếc xe đạp điện, chứ mình mà thuê cái xe đạp thường rồi chết dở luôn. Đạp rất là mệt và hòn đảo rất là lòng rớn, mà mình đạp xe điện cũng không còn thấy mệt nữa. Và pin ở đây thì khá là tốt, mình đi nguyên ngày luôn quý vị ha. Mình bắt đầu cũng như là 9 giờ 45 gần 10 giờ tới đây, đâu đó tầm đó 10 giờ 10 rưỡi gì đó, mình không nhớ. Mình chạy tới bây giờ là 3 giờ mấy, 3 giờ 20. Bò đi. Lúc đầu mình cứ sợ không thấy nó không, bây giờ nó đầy khắp nơi luôn đó. Giờ con này nó khắp nơi luôn đó. Chụp hình nữa không? Thôi,
như ăn thôi. Giờ nó quá Đó trời là luôn. nhìn nó xô bồ, nó không có vui. Ở đây nó xin ăn này. Đó, như nó xin ăn. Nhưng mà không cho nó ăn được, tại vì cái đồ ăn này không phải là dành cho nó sẽ không tốt cho sức khỏe và hại nó. Không biết là một người khác có cho nó ăn không, nhưng mà những cái đồ ăn của con người không thích hợp cho nó. Đó. Nó đừng có đụng, không được đụng đó. Cấm đụng nó. Gọi chứ. Trời ơi mẹ. Bye bye hòn đảo xinh đẹp đã để lại ấn tượng rất sâu sắc cho vợ chồng mình. Và bọn mình đi ngắm hoàng hôn ở Perth. Vì Perth ở phía bờ Tây, cho nên bọn mình có thể ngắm hoàng hôn, thấy mặt trời lặn xuống mặt biển. Trong khi đó ở Sydney, bọn mình chỉ thấy biển lặn ở cái sau làn núi mà thôi. Trời này vàng rực luôn quý vị. Ở những đoạn đường nhỏ như thế này thì mình phải chạy rất cẩn thận và chạy chậm. Vì những con kangaroo có tính tò mò rất cao, chúng thường hay nhảy ra giữa đường khi có những ánh đèn xe. Đó, quý vị thấy chưa? Lại thêm một con ra hóng hớt nữa nè. Mình cũng đã tới khu cắm trại rồi quý vị. Lạnh quá trời lạnh luôn. Hiện tại thì cái chỗ này là cái chỗ gần sát vào biển luôn. Quý vị có thể nghe tiếng sóng. Và mình sẽ cắm trại ở cái khu bên trong kìa. Nó có một cái khu đất cho mình cắm trại chứ không phải mình cắm ở đây ha. Cũng không đông lắm không? Có mấy chiếc. Thấy. Vặn ra. Rồi xong. Chiên cơm. Mình giới thiệu đây là cái cơm ăn liền quý vị ha. Đây là món Caesar salad.
Này chưa không á.